Hình tượng và trang phục mới nhất của Triệu Lệ Dĩnh vừa được công bố khiến fan hâm mộ nổi sóng trong thế giới giải trí Hoa ngữ, nơi mỗi lần xuất hiện của một ngôi sao đều có thể tạo nên làn sóng truyền thông. Cái tên Triệu Lệ Dĩnh luôn là một trường hợp đặc biệt, không phải vì cô là người thích gây chú ý, càng không phải vì cô cố tình tạo scandal. Ngược lại, chính sự kín tiếng, kiệm lời và tập trung vào công việc lại khiến mọi thay đổi nhỏ của cô trở thành tâm điểm, và lần này cũng vậy, chỉ một bộ ảnh mới được studio công bố với tạo hình hoàn toàn khác so với hình ảnh quen thuộc trước đây đã khiến mạng xã hội Trung Quốc và nhiều cộng đồng fan châu Á bùng nổ thảo luận suốt nhiều giờ, không phải vì bộ trang phục quá lộng lẫy, không phải vì kiểu tóc quá phá cách, mà bởi vì, trong bộ hình ấy, người ta nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh rất khác. Một Triệu Lệ Dĩnh trưởng thành hơn, một Triệu Lệ Dĩnh bình tĩnh hơn, và có lẽ cũng cô độc hơn. Khoảnh khắc bộ ảnh được công bố, buổi sáng hôm đó, studio của Triệu Lệ Dĩnh đăng một bộ ảnh mới trên Weibo. Ban đầu, không ai nghĩ nó sẽ gây ra phản ứng lớn, nhưng chỉ sau khoảng 20 phút, từ khóa liên quan đến cô đã leo lên bảng tìm kiếm nóng. Điều khiến cư dân mạng chú ý không chỉ là trang phục, mà là tổng thể khí chất. Trong bộ ảnh, Triệu Lệ Dĩnh mặc một chiếc váy ren đen thanh lịch với những chi tiết đính hà tinh tế, tạo nên cảm giác vừa cổ điển vừa hiện đại. Mái tóc đen được búi gọn phía sau, gần như không có trang sức cầu kỳ, tạo nên một phong cách tối giản nhưng đầy sức hút. Nhiều nhà phê bình thời trang nhận xét rằng đây là một hình tượng trưởng thành và tinh tế hơn rất nhiều so với những phong cách trước đây của cô. Điều đáng chú ý là bộ trang phục không cần quá nhiều phụ kiện, bởi bản thân thiết kế đã đủ nổi bật. Sự lựa chọn tối giản này khiến mọi ánh nhìn tập trung vào thần thái và ánh mắt của nữ diễn viên, và chính ánh mắt ấy đã trở thành đề tài được bàn luận nhiều nhất. Một ánh mắt khác trước trong nhiều năm, hình ảnh quen thuộc của Triệu Lệ Dĩnh luôn gắn liền với sự ngây thơ, trong trẻo và dịu dàng. Điều đó đến từ những vai diễn nổi tiếng của cô trong các bộ phim như Sam Sam Cam, The Journey of Flower, The Story of Minh. Ở những tác phẩm ấy, Triệu Lệ Dĩnh thường mang đến hình ảnh một cô gái kiên cường nhưng vẫn giữ được nét ngây thơ đặc trưng. Nhưng trong bộ ảnh mới này, khán giả lại thấy một điều khác. Ánh mắt của cô trầm hơn, nụ cười ít hơn, và biểu cảm mang nhiều sự suy tư. Một số fan thậm chí bình luận rằng đây không còn là Triệu Lệ Dĩnh của những năm 2016 năm 2018 nữa. Đây là một người phụ nữ đã đi qua nhiều điều, sự thay đổi sau nhiều năm. Thật ra, nếu nhìn lại hành trình của Triệu Lệ Dĩnh, sự thay đổi này không hề bất ngờ. Cô bắt đầu sự nghiệp với xuất thân rất bình thường, không phải học viện diễn xuất danh giá, không phải con nhà nghệ thuật, thậm chí, những năm đầu, cô chỉ được giao các vai phụ nhỏ. Nhưng bằng sự kiên trì, cô dần trở thành một trong những nữ diễn viên hàng đầu Trung Quốc. Những bộ phim lớn liên tiếp xuất hiện, danh tiếng tăng lên, giải thưởng cũng đến. Đặc biệt, những thành tựu gần đây cho thấy cô đang chuyển hướng sang các vai diễn mang tính hiện thực và nặng tâm lý hơn, như trong bộ phim điện ảnh Uyghur kể về những phụ nữ từng ở tù tìm cách xây dựng lại cuộc đời sau khi trở về xã hội. Chính sự thay đổi trong lựa chọn vai diễn cũng kéo theo sự thay đổi trong hình tượng công chúng. Khi trang phục trở thành một thông điệp trong ngành giải trí, trang phục không chỉ là thời trang, nó là ngôn ngữ không lời, và bộ trang phục lần này của Triệu Lệ Dĩnh dường như cũng mang một thông điệp, không rực rỡ, không trẻ trung kiểu thần tượng, mà thiên về sự thanh lịch và trưởng thành. Các nhà phân tích thời trang cho rằng phong cách này thể hiện một giai đoạn mới trong sự nghiệp của cô, khi một diễn viên không còn cần chứng minh sự nổi tiếng mà bắt đầu xây dựng hình ảnh nghệ sĩ thực thụ. Điều này đặc biệt rõ ràng nếu so sánh với thời điểm trước đó, khi cô từng gây tranh cãi vì thử nghiệm những hình ảnh táo bạo như mái tóc màu hồng hoặc phong cách trẻ trung hơn, nhưng sau tất cả, cô lại quay trở về với tông màu đen cổ điển. Một sự trở lại được nhiều người gọi là khoảnh khắc thiên nga đen. Vì sao fan lại nổi sóng? Thực ra, điều khiến cộng đồng người hâm mộ phản ứng mạnh không chỉ là bộ trang phục, mà là cảm xúc mà nó mang lại. Nhiều fan lâu năm nói rằng nhìn bộ ảnh này, cảm giác như cô ấy đã thay đổi rất nhiều. Một số người nhớ lại thời kỳ đầu khi cô còn đóng những vai diễn trẻ trung. Một số người lại nghĩ đến những năm gần đây khi cô trải qua nhiều biến cố cá nhân. Dù không nói ra, nhưng nhiều người đều hiểu rằng sau mỗi biến cố, con người thường thay đổi, và đôi khi, sự thay đổi ấy thể hiện rõ nhất trong ánh mắt. Một nghệ sĩ đang bước sang giai đoạn mới. Nếu nhìn từ góc độ sự nghiệp, hình tượng mới của Triệu Lệ Dĩnh có thể là dấu hiệu cho thấy cô đang bước sang một giai đoạn khác, không còn là tiểu hoa lưu lượng, không còn là nữ thần cổ trang, mà là một diễn viên trưởng thành, sẵn sàng thử những vai diễn khó hơn. Đó là con đường mà nhiều nghệ sĩ lớn từng đi qua. Và có lẽ, Triệu Lệ Dĩnh cũng đang bước trên con đường ấy. Khi Weibo bùng nổ phản ứng của fan trước hình tượng mới của Triệu Lệ Dĩnh, nếu chỉ nhìn vào một bộ ảnh, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ phản ứng của công chúng chỉ đơn giản là khen đẹp hay không đẹp, nhưng trong trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh, mọi chuyện luôn phức tạp hơn thế. Ngay sau khi bộ ảnh mới được công bố trên Weibo, lượng tương tác tăng nhanh đến mức nhiều người dùng nhận ra điều bất thường. Chỉ trong vòng 1 giờ, hàng chục nghìn bình luận xuất hiện, hàng trăm nghìn lượt chia sẻ, nhiều từ khóa liên quan leo thẳng lên bảng tìm kiếm nóng, nhưng điều thú vị là các phản ứng lại không hoàn toàn giống nhau.
những người hâm mộ lâu năm, cảm giác tự hào với những người đã theo dõi Triệu Lệ Dĩnh từ những ngày đầu sự nghiệp. Bộ ảnh này mang lại một cảm giác đặc biệt. Nhiều fan bình luận cô ấy không còn là cô gái nhỏ ngày nào nữa. Trong ký ức của họ, Triệu Lệ Dĩnh từng xuất hiện với hình ảnh rất trẻ trung khi đóng các bộ phim truyền hình nổi tiếng như Sam Sam Come hay The Journey of Flower. Ở thời điểm đó, hình ảnh của cô gắn liền với sự ngây thơ, nụ cười tươi, phong cách dễ thương, nhưng bộ ảnh mới lại cho thấy một phiên bản hoàn toàn khác. Một người phụ nữ trầm tĩnh hơn, trưởng thành hơn và có phần bí ẩn hơn. Đối với fan lâu năm, sự thay đổi này giống như chứng kiến thần tượng của mình lớn lên theo thời gian. Một bộ phận khán giả bất ngờ, không phải ai cũng quen với hình tượng mới. Một số cư dân mạng tỏ ra khá bất ngờ. Họ viết thoạt nhìn còn không nhận ra đây là Triệu Lệ Dĩnh. Điều này không có nghĩa là bộ ảnh không đẹp. Ngược lại, nhiều người vẫn thừa nhận rằng phong cách này rất sang trọng. Nhưng sự thay đổi quá rõ rệt khiến khán giả phải mất một chút thời gian để thích nghi. Trong ngành giải trí, điều này khá phổ biến, khi một nghệ sĩ gắn bó quá lâu với một hình tượng nhất định, mỗi lần thay đổi đều tạo ra cú sốc thị giác. Những người yêu thời trang đánh giá rất cao. Bên cạnh fan và khán giả phổ thông, giới yêu thời trang lại có góc nhìn khác. Nhiều blogger thời trang nhận xét rằng bộ ảnh này thể hiện sự chuyển mình rõ rệt của Triệu Lệ Dĩnh từ một ngôi sao truyền hình sang hình ảnh biểu tượng thời trang trưởng thành. Một số bài phân tích thậm chí còn so sánh phong cách mới của cô với các xu hướng thời trang quốc tế hiện nay, tối giản, tinh tế, tập trung vào khí chất hơn là trang trí. Điều đó khiến bộ ảnh được đánh giá là một bước đi chiến lược chứ không chỉ đơn giản là thay đổi hình tượng. Phân tích chi tiết trang phục, vì sao bộ váy này gây chú ý? Để hiểu vì sao bộ ảnh gây ra phản ứng mạnh như vậy, cần nhìn kỹ hơn vào thiết kế trang phục. Trang phục của Triệu Lệ Dĩnh trong bộ ảnh lần này có 3 đặc điểm nổi bật. Màu đen trong thời trang thường mang nhiều ý nghĩa, sự trưởng thành, sự bí ẩn, sự quyền lực. Trong nhiều năm, Triệu Lệ Dĩnh thường xuất hiện với các tông màu sáng như trắng, hồng, xanh nhạt. Những màu sắc này phù hợp với hình ảnh trẻ trung, nhưng khi chuyển sang màu đen, toàn bộ khí chất của cô thay đổi. Nó tạo cảm giác sâu sắc hơn, trầm lắng hơn và sang trọng hơn. Đây là lý do nhiều người gọi bộ ảnh này là hình tượng thiên nga đen của Triệu Lệ Dĩnh. Điểm đặc biệt của bộ trang phục là không có quá nhiều chi tiết cầu kỳ. Không có lớp váy quá phồng, không có phụ kiện lấp lánh, thay vào đó, nhà thiết kế tập trung vào đường cắt gọn gàng, chất liệu cao cấp, cấu trúc trang phục rõ ràng. Phong cách này phản ánh một triết lý thời trang hiện đại, khi một người đã có khí chất, trang phục không cần quá phức tạp. Nói cách khác, bộ váy không cố gắng tạo điểm nhấn. Điểm nhấn chính là người mặc. Một yếu tố quan trọng khác là cách tạo kiểu tóc. Mái tóc của Triệu Lệ Dĩnh được búi gọn phía sau, không phải kiểu tóc cầu kỳ thường thấy trên thảm đỏ. Kiểu tóc này làm nổi bật đường nét khuôn mặt, ánh mắt, biểu cảm. Trang điểm cũng rất tiết chế, chỉ có lớp nền tự nhiên, son màu trầm, ánh mắt sắc nét, tất cả tạo nên một tổng thể rất hài hòa. Ý nghĩa thời trang phía sau hình tượng mới. Nhiều chuyên gia cho rằng hình tượng lần này không chỉ là thay đổi phong cách, nó phản ánh một giai đoạn mới trong sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Sau nhiều năm thành công với phim truyền hình, cô bắt đầu tham gia nhiều dự án điện ảnh và vai diễn phức tạp hơn. Một trong những tác phẩm đáng chú ý gần đây là Uyghur, bộ phim kể về những phụ nữ từng trải qua thời gian trong tù và nỗ lực xây dựng lại cuộc sống sau khi trở về xã hội. Những vai diễn như vậy đòi hỏi hình ảnh trưởng thành hơn. Vì thế, việc thay đổi phong cách cũng là bước chuẩn bị cho hành trình nghệ thuật mới. Vì sao hình tượng mới lại quan trọng? Trong ngành giải trí, hình tượng của nghệ sĩ có ảnh hưởng rất lớn. Nó quyết định loại vai diễn họ có thể nhận, đối tượng khán giả, cách truyền thông nhìn nhận họ. Nếu tiếp tục giữ hình ảnh nữ thần cổ trang, Triệu Lệ Dĩnh có thể sẽ bị giới hạn. Nhưng với hình tượng mới, cô có nhiều cơ hội hơn để thử nghiệm những vai diễn phức tạp. Đó là bước đi mà nhiều diễn viên lớn từng trải qua. Kết thúc phần này, bộ ảnh mới của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một sản phẩm thời trang. Nó giống như một tuyên bố thầm lặng, một tuyên bố rằng một chương cũ trong sự nghiệp đã khép lại và một chương mới đang bắt đầu.